Chào quý ông bà, cô chú, anh chị. Chúc một ngày tốt lành và may mắn. Xưa khó khăn nhưng sống thật thà, bạn bè ta luôn có nhau. Đời nhiều phong sương nhưng nghĩa nặng tình sâu, ta vẫn yêu thương sẽ chia ngọt ngào, dẫu ngoài kia lắm bề sâu. Nhưng thế gian ai thấu lòng người, khi có tiền mới biết thật ngay. Người đời điêu hoa gian trá để làm chi, quên nghĩa anh em sống trong lòng lừa, để giờ đây có được gì. Cảm ơn mọi người đã xem. Chúc mọi người sự bình an. Bye bye.